Anh nhá, nhớ là chọn chỗ nào đặt tay ấy, là chỗ nào cứng nhất của chú rể. Theo như cô dâu, chỗ nào cứng nhất? Anh chưa một là chim. Ôi dồi. Phải không ạ? Vai là điểm tựa vững chắc nhất cuộc đời cô dâu trong cuộc sống tương lai. Còn cái cô dâu vừa nói ấy, thì nó sẽ cứng tùy từng lúc thôi. Và xin mời cô dâu Ngọc Ánh nhé, nhớ là chọn chỗ nào đặt tay ấy, là chỗ nào cứng nhất của chú rể. Theo như cô dâu, chỗ nào cứng nhất? Anh chưa một là chim. Ôi dồi. Phải không ạ? Vai là điểm tựa vững chắc nhất cuộc đời cô dâu trong cuộc sống tương lai. Còn cái cô dâu vừa nói ấy, thì nó sẽ cứng tùy từng lúc thôi. Và xin mời cô dâu Ngọc Ánh nhé, nhớ là chọn chỗ nào đặt tay ấy, là chỗ nào cứng nhất của chú rể. Theo như cô dâu, chỗ nào cứng nhất? Anh chưa một là chim. Ôi dồi. Phải không ạ?